bạn đã đến với Top Khám Phá. Các bạn có biết rằng bên cạnh những trò chơi mang tính giải trí thuần khiết thì các khu giải trí trên thế giới còn phát minh ra những trò đầy tính phiêu lưu mạo hiểm đến mức phải cảnh báo với những người yếu tim. Tuy nhiên những trò này thì cũng không kém phần sáng tạo. Và ngay sau đây mình sẽ giới thiệu đến các bạn 10 trò chơi nguy hiểm nhất thế giới. Chúng ta đã có những trò chơi trên không, những trò chơi bên vách núi, vậy còn trò chơi mạo hiểm với nước thì sao? Hãy thử đến với Jetpack nhé! Jetpack là một trò chơi dưới nước khá nổi tiếng ở Hawaii, Mỹ. Tuy nhiên nếu bạn muốn thử Jetpack ở châu Á thì Singapore cũng là một địa điểm lý tưởng. Người chơi bộ môn này sẽ được mang một thiết bị có tên là Flyboard, sử dụng một động cơ phản lực mạnh mẽ, hút nước qua một ống dài phía dưới và đẩy ra một áp suất rất lớn. Lực đẩy này có thể khiến nó đưa người sử dụng bay lên tới độ cao 9 đến 10 mét so với mặt nước. Từ đường ống chính có thêm ống phụ nhỏ được người chơi điều khiển bằng tay, giúp giữ thăng bằng và chỉnh hướng bay. Hai tay lái phụ này kết hợp với thiết bị điều chỉnh lực đẩy lên trên Flyboard có tác dụng giúp người chơi kiểm soát độ cao, hướng bay thích hợp với mỗi tư thế để vận động. Để chơi được trò này, người chơi sẽ phải mất khoảng 1 tiếng tập luyện cùng huấn luyện viên. Cũng giống như nhiều môn thể thao dưới nước khác, Jetpack đòi hỏi người chơi ít nhất cũng phải quen và chủ động trong môi trường nước, cần có sức khỏe để thực hiện các động tác nhào lộn dưới nước và trên không trung. Nếu bạn không có vấn đề gì về tim mạch, nặng dưới 109 kg và muốn thử cảm giác rơi tự do trong không trung đầy thú vị thì trò chơi này sẽ thỏa mãn niềm đam mê của bạn. Năm 2011, đảo quốc Sư Tử đã khai trương trung tâm nhảy dù trong nhà với đường ống tạo gió lớn nhất thế giới, iFly Singapore. Đến nay, sau nhiều năm hoạt động, đây vẫn là điểm thu hút với bất kỳ ai có máu phiêu lưu. Ban đầu, bạn sẽ phải tham gia một buổi tập huấn. Sau đó, khi đã nắm được những kỹ năng cần thiết, bạn sẽ được bước vào trong đường hầm gió rộng 5 mét và lơ lửng không trọng lực trong độ cao 17 mét, tha hồ nhào lộn, làm đủ trò mà không sợ rơi hay ngã. Cảm giác tương tự cũng có khi bạn trải nghiệm trên một chiếc máy bay của Zero G. Với tốc độ cực nhanh, đường dốc thẳng đứng và nhiều đường xoắn 360 độ, tàu lượn siêu tốc luôn nằm trong top trò chơi dành cho những ai ưa cảm giác mạnh. Thả rơi hàng trăm mét với tốc độ siêu khủng khiếp sẽ khiến cho người chơi rung mình hoảng sợ, đan xen sự thích thú. Đây cũng chính là điểm đặc biệt mà những chiếc tàu lượn siêu tốc mang lại. Điển hình là tàu lượn Formula Rossa trong công viên giải trí Ferrari World của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Đây là tàu lượn siêu tốc có vận tốc khủng nhất từ trước đến nay, ước tính 240 km/h. Tốc độ ấn tượng này đạt được thông qua việc sử dụng hệ thống phóng thủy lực, tạo ra vận tốc tương tự như máy phóng hơi nước trên tàu sân bay. Nó có thể tăng tốc từ 0 lên 100 km/h chỉ trong vòng 2 giây. Để du khách có thể nhào lộn trong không trung nhiều hơn, tàu được thiết kế với nhiều đoạn dốc uốn lượn. Chúng ta vừa có tàu lượn với tốc độ nhanh nhất, còn bây giờ sẽ là tàu lượn với độ dốc khủng khiếp nhất, Fury 325, hứa hẹn sẽ là thách thức thực sự với những ai ưa các trò mạo hiểm. Năm 2015, vòng quay roller coaster mang tên Fury 325 đã được khai trương tại công viên Carowinds, North Carolina, Mỹ. Với chiều cao 99 m, cao hơn 6 m so với tượng nữ thần tự do, tốc độ 160 km/h và dốc 81 độ trong khúc cua đầu tiên. Fury 325 đang được coi là vòng quay roller coaster điên rồ nhất thế giới. Các nhà đầu tư đã phải chi ra 50 triệu đô la Mỹ để thiết kế và thi công vòng quay này với hy vọng sẽ thu hút một lượng lớn khách du lịch ưa những trò mạo hiểm tới khám phá. Ở khúc cua đầu tiên, người chơi được trải nghiệm cảm giác bị dốc ngược và lao không trọng lượng ở độ dốc 81 độ với tốc độ bằng một chiếc xe hơi xịn.
Đài là một thiên đường cho những người yêu thích lướt sóng. Nơi đây có những con sóng lớn tuyệt vời nhất mà bạn khó có thể tìm thấy ở bất cứ nơi nào khác trên thế giới. Bờ bắc của hòn đảo Oahu có lẽ là sân chơi lướt sóng hoành tráng nhất với bãi biển kéo dài 11 km. Đây không phải là nơi dành cho những người mới bắt đầu chơi lướt sóng, nhưng đối với những người có kinh nghiệm, đây là một trong những nơi tốt nhất trên trái đất để chinh phục những con sóng lớn. Từ khoảng tháng 11 đến tháng 2, có những con sóng cao đến 9 mét. Nếu muốn trải nghiệm cảm giác vui chơi thư giãn, thoải mái hơn, hãy đến đây vào giữa tháng 5 và tháng 9, thời điểm những con sóng hiền hòa hơn. Các bạn có thể thử sức chịu đựng lòng dũng cảm của mình tại tầng trên cùng của tòa nhà cao thứ 8 thế giới, khách sạn Stratosphere ở Las Vegas, Mỹ. Ở khách sạn Stratosphere, Las Vegas, Mỹ, có một tổ hợp các trò chơi mạo hiểm có tên là Extreme. Nhiều người gọi nó là chuyến xe vui vẻ cuối cùng trên thế giới vì những cảm giác mạnh mà nó mang lại. Nếu bạn ưa thích mạo hiểm thì bạn không thể bỏ qua hai trò chơi đáng sợ nhất của Extreme. Ở trò chơi đầu tiên, những người chơi sẽ được ngồi lên những cánh tay đặc biệt, sau đó được đưa ra ngoài tòa nhà ở độ cao khoảng 300 mét. Bắt đầu trò chơi, cánh tay sẽ dang rộng ra và đưa những người chơi đến những vị trí gần như song song với mặt đất. Hãy thử tưởng tượng bạn nằm song song với mặt đất từ độ cao 300 mét, lúc đó cảm giác sẽ thế nào nhỉ? Trò chơi thứ hai sẽ có một đường ray dài hơn 20 mét được đặt trên tầng thượng của tòa nhà. Điểm đặc biệt là đường ray này sẽ dần dần xuống dốc khi xe chạy. Có một phần khoảng 8 mét nhô ra khỏi tòa nhà trên đường ray. Một chiếc xe sẽ lăn với tốc độ cực lớn đến cuối đường ray và đột ngột phanh gấp khi kết thúc đường ray. Chiếc xe được lập trình rất kỹ lưỡng để tạo ra cảm giác bất ngờ cho hành khách. Họ sẽ có cảm giác chúng bị lao ra khỏi tòa nhà vậy. Không chỉ đứng tim mà bạn có thể còn rơi cả tim ra ngoài nếu bạn liều lĩnh men theo con đường trên vách núi Hoa Sơn ở Trung Quốc. Con đường mòn này được mệnh danh là nguy hiểm bậc nhất thế giới. Bắt đầu từ chân núi nối dần lên là những bậc thang đá nhiều đến nỗi khó mà biết được điểm kết thúc ở đâu. Qua được những bậc thang lên thiên giới này sẽ đến con đường mòn vô cùng dễ sợ. Trên con đường đó có những bậc thang bằng thép mỏng manh và những tấm ván hẹp nhìn như gá tạm bợ vào nhau. Muốn vượt qua con đường mòn dài trên dưới 100 mét này, người ta phải dán sát người vào vách núi hết cỡ. Chưa hết, những đoạn đường không có chỗ đặt chân, người leo phải tận dụng những hố lõm ăn vào vách núi. Rơi xuống từ đường mòn Hoa Sơn là cầm chắc cái chết. Thống kê không đầy đủ cho biết có khoảng 100 người chết mỗi năm ở đây. Vào mùa đông, người ta cấm leo núi Hoa Sơn vì băng tuyết phủ kín khiến con đường trơn trượt và nguy hiểm gấp bội phần. Vậy mà những người không biết sợ còn quyết tâm leo núi vào mùa đông, thậm chí leo vào nửa đêm. Nằm trên đỉnh núi là một ngôi đền, do đó việc leo lên đây cũng đồng nghĩa với việc ngộ đạo. Những du khách gan dạ có thể tới hẻm núi sâu 60 m ở bang Colorado, Mỹ để trải nghiệm trò chơi đánh đu tử thần mang tên Pterodactyl. Trò chơi mạo hiểm Pterodactyl đưa du khách tới nhiều cung bậc cảm xúc, từ hoảng hốt sợ hãi tới khóc thét run rẩy và tột cùng của sảng khoái sau khi vượt qua thử thách. Đương nhiên, trò chơi này không dành cho những người mắc chứng cao huyết áp hay tim mạch. Pterodactyl là trò chơi để du khách trải nghiệm cảm giác rơi tự do từ vách núi ở độ cao 60 m xuống dưới với tốc độ 100 dặm một giờ. Du khách có thể trải nghiệm trò chơi này tại hang gió thuộc công viên Mountain Park ở bang Colorado, Mỹ. Đây là hang động thuộc khu vực Pine Peaks của Colorado. Các tour du lịch trải nghiệm nhiều trò chơi và khám phá thú vị tại đây mở cửa quanh năm. Chinh phục những cây cầu kính ở Trung Quốc luôn mang đến những cảm giác mạo hiểm xen lẫn thích thú đối với du khách. Bước đi trên những cây cầu kính này chắc chắn sẽ không có bóng dáng của những người sợ độ cao. Cây cầu đáy kính cao và dài nhất thế giới nằm ở công viên quốc gia Trương Gia Giới, Hồ Nam, Trung Quốc. Cây cầu dài 430 m nằm ở độ cao 300 m so với mặt đất cho du khách chiêm ngưỡng thung lũng hùng vĩ phía dưới. Tuy nhiên, một sự cố xảy ra vào tháng 9 năm 2015 trên lối đi đế kính ở độ cao 1.000 m so với mực nước biển tại núi Dương Tây, tỉnh Hà Nam đã khiến nhiều người lo ngại về độ an toàn của công trình mới này. Trong đó, một tấm kính trên lối đi đã rạn nứt do du khách đánh rơi cốc. Để trấn an khách, ban quản lý cầu kính ở Trương Gia Giới đã mời Dan Simon tới để thực hiện một cuộc thử nghiệm trên công trình khi nó chuẩn bị khai trương. Anh dùng búa tạ đập liên tiếp xuống tấm kính để thử sức chịu đựng của mặt cầu và kết quả cho thấy hoàn toàn không có vấn đề gì xảy ra.
Zombie. Trong khi mọi người cố tránh càng xa núi lửa càng tốt vì không dám giỡn mặt với thân lửa, thì có một số người lại tìm đến nó như một thứ tiêu khiển, đồng thời sáng tạo nên một môn thể thao mạo hiểm mới. Họ là Vulcanoboarder, những người trượt ván trên núi lửa. Vulcanoboarding là môn thể thao mạo hiểm mới lạ với rất nhiều người vì chưa được phổ biến rộng rãi. Môn thể thao này chơi rất đơn giản, chỉ cần một tấm ván trượt bằng gỗ là bất cứ ai cũng có thể chơi mà không cần bất cứ luật lệ nào cả. Điều quan trọng nhất của môn thể thao này là tìm được một địa điểm lý tưởng để giải quyết nhu cầu của mình. Không phải nước, không phải cát hay tuyết bình thường, mà địa điểm của môn thể thao này lại là núi lửa. Tuy rất đơn giản, nhưng độ nguy hiểm của môn thể thao này lại cực kỳ cao. Cứ mỗi lần ngã là máu sẽ chảy do độ nóng còn lại của núi lửa cùng độ sắc bén của những viên đá trên bãi trượt. Bất cứ cú ngã nào cũng sẽ gây thương tích cho người chơi, dù họ có quần áo bảo hộ. Nhằm tránh cho bụi của nham thạch, người chơi còn trang bị cho mình thêm kính bảo hộ. Vừa rồi là 10 trò chơi nguy hiểm nhất trên thế giới. Có trò chơi nào khiến bạn thích thú và muốn thử ngay lập tức? Còn trò chơi nào khiến bạn phải dè chừng ngay chỉ khi mới nghe đến thôi? Hãy chia sẻ với Top Khám Phá ở dưới phần bình luận nhé! Và đừng bỏ lỡ những video tiếp theo của Top Khám Phá, còn rất nhiều điều thú vị đang chờ đợi bạn đấy. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt